Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong loạt bài về bệnh cao huyết áp ở phần 1, chúng tôi đã trình bày khái niệm về huyết áp là gì, phân độ tăng huyết áp. Ở phần 2 này, chúng tôi xin mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày tiếp những nguyên nhân, triệu chứng của bệnh tăng huyết áp. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị. Kính thưa quý vị, ở phần 1 thì tôi đã trình bày với quý vị hiểu thế nào là huyết áp, phân độ tăng huyết áp. Trong cái phần 2 này tôi sẽ trình bày cái nguyên nhân gây lên bệnh tăng huyết áp cũng như là các cái triệu chứng của nó. Trước khi vào chủ đề chính thì tôi xin nêu một vài cái con số thống kê để quý vị hình dung về cái tình hình bệnh tăng huyết áp ở trên thế giới cũng như là tại Việt Nam. Thì kính thưa quý vị, bệnh tăng huyết áp thường rất là hay gặp ở cái người trưởng thành và là cái yếu tố nguy cơ hàng đầu của các cái bệnh không truyền nhiễm mà nó có thể gây tử vong, Ngọc Quyên, ở các nước phát triển cũng như là ở các cái nước đang phát triển. Thì theo cái Viện Tim mạch của Việt Nam thống kê đó thì hiện nay có khoảng 25% dân số từ 18 tuổi trở lên bị tăng huyết áp, Ngọc Quyên. Tức là cứ khoảng 4 người thì có một người bị tăng huyết áp. Và trong đó thì 52% là không biết mình bị tăng huyết áp. Còn lại 30% thì biết mình bị tăng huyết áp nhưng mà không có cái biện pháp nào để điều trị cả. Còn 64% trong số đó thì có điều trị nhưng mà không đưa được cái huyết áp về cái con số mục tiêu. Bệnh tăng huyết áp nếu mà không được điều trị đúng cách đó, Ngọc Quyên, thì nó sẽ để lại rất là nhiều các cái biến chứng nặng nề, thậm chí là có thể gây tử vong, hoặc để lại các cái di chứng ảnh hưởng đến sức khỏe, cái sức lao động của người bệnh, cũng như là trở thành một cái gánh nặng cho người bệnh và cho gia đình rồi cho xã hội nữa. Thì một số các cái biến chứng chính mà tôi lược kê dưới đây để cho quý vị tham khảo. Tức là các cái biến chứng đầu tiên là mình phải kể về biến chứng về tim mạch. Thì thường là nó có biểu hiện về những cái cơn đau thắt ngực, rồi nặng hơn nữa là nó nhồi máu cơ tim, suy tim. Rồi các cái biến chứng về não như là xuất huyết não, rồi nhũng não hoặc là các cái bệnh lý về mạch máu não khác nữa. Rồi ngoài ra thì các cái biến chứng về thận như là suy thận, rồi các cái biến chứng về mắt như là mờ mắt, xuất huyết mắt, rồi phù gai thị. Nó có thể gây mù lòa, Ngọc Quyên, khi mà cái biến chứng nó ảnh hưởng tới cái gai thị ở trong mắt mình. Rồi các cái biến chứng về mạch máu như là phình tắc thành động mạch, rồi bị các cái mạch máu ngoại vi. Thì chính vì vậy mà người ta gọi là cái bệnh cao huyết áp là cái bệnh mà thuộc về cái kẻ giết người thầm lặng. Thì tại sao mình lại gọi là bệnh cao huyết áp là cái bệnh mà nó là được mệnh danh là kẻ giết người thầm lặng? Bởi vì nó thường là không có cái triệu chứng gì để báo trước, Ngọc Quyên. Thì thứ nhất đó là tôi xin liệt kê để cho quý vị thấy tăng huyết áp là một cái vấn đề thường gặp ở trong cộng đồng, và cái tỷ lệ mắc bệnh huyết áp thì ngày một tăng, và cái lứa tuổi thì nó cũng càng ngày càng trẻ hóa, Ngọc Quyên. Thứ hai nữa đó là tăng huyết áp đã trở thành một cái yếu tố nguy cơ hàng đầu trong các cái biến chứng về tim mạch. Rồi thứ ba là đại đa số các cái bệnh nhân bị tăng huyết áp nó khoảng 90% là thường là không có các cái triệu chứng gì báo trước. Các cái quan điểm trước đây cho rằng là cứ phải có đau đầu, rồi chóng mặt hay là những người mập thì mới bị cao huyết áp. Không phải, Ngọc Quyên. Những cái quan điểm đó là sai lầm. Nhiều khi là cái sự xuất hiện đau đầu hay là những cái biến chứng đó thì đó đã là một cái giai đoạn cuối của bệnh tăng huyết áp rồi, rất là nguy hiểm. Thứ tư nữa là tăng huyết áp ở người lớn thì đại đa số là không có căn nguyên, hay là người ta còn gọi là tăng huyết áp vô căn, Ngọc Quyên, hoặc là gọi là tăng huyết áp nguyên phát đó. Thì chỉ có một số nhỏ thôi, dưới 5% là có căn nguyên, tức là nó có nguyên nhân gây ra tăng huyết áp. Thì cái thứ năm nữa đó là mặc dù là bệnh cao huyết áp đã được chứng minh là nguy hiểm như vậy, nhưng mà ngay cả tới hiện nay thì tăng huyết áp vẫn còn tồn tại như là một cái nghịch lý. Đó là tăng huyết áp rất dễ phát hiện nhưng mà người ta lại không phát hiện ra được. Lý do là nó không có các triệu chứng gì cho nên người ta không có đi khám, mà người ta lại rất dễ dàng bỏ qua, và có khi là vô tình mà đi khám bệnh về một cái bệnh lý nào đó mà bác sĩ đo thấy cao huyết áp nhưng mà người bệnh cũng chủ quan, không có điều trị triệt để, Ngọc Quyên.
Và tăng huyết áp thì có thể được điều trị, nhưng mà một số người thì lại không có tuân thủ điều trị. Mặc dù là bệnh cao huyết áp thì nó được khống chế đó, nhưng mà cái mục tiêu mong muốn để đạt được những cái huyết áp mong muốn đó, huyết áp mục tiêu của mình thì nó rất là hạn chế. Do vậy mà đã có rất nhiều người bệnh mà khi mà đến với bác sĩ thì nó đã là đến với các cái biến chứng của tăng huyết áp rồi, thậm chí là tử vong thì mới biết là bị cao huyết áp. Chính vì vậy mà người ta gọi bệnh tăng huyết áp là một cái kẻ giết người thầm lặng, Ngọc Quyên. Dạ. Dạ vậy, dạ thưa bác sĩ, nguyên nhân nào để mình biết là mình bị tăng huyết áp ạ? Như tôi vừa trình bày đó thì cái nguyên nhân tăng huyết áp nó được chia thành hai nhóm, Ngọc Quyên. Nó gọi là cái nhóm thứ nhất là tăng huyết áp vô căn, hay còn gọi là tăng huyết áp nguyên phát. Thì cái nhóm này nó chiếm cái tỷ trọng cao, nó trên 90% là người ta không có tìm ra được nguyên nhân nào mà nó gây ra tăng huyết áp. Còn lại khoảng 10% thì các cái nguyên nhân nó gồm có các nguyên nhân như sau. Thứ nhất đó là các cái bệnh lý về thận, như là bị viêm cầu thận cấp, viêm cầu thận mãn, hoặc là nó bị hẹp động mạch thận thì nó cũng có khả năng là gây ra tăng huyết áp. Rồi một số các bệnh nội tiết, Ngọc Quyên, như là u tủy thượng thận hay là các cái hội chứng kết sinh do người ta dùng thuốc corticoid dài ngày, hay là cường aldosterone, hoặc là một số các cái trường hợp cường giáp thì cũng có thể gây ra tăng huyết áp. Ngoài ra thì các cái bệnh lý về tim mạch như là hở van động mạch chủ, thì nếu mà hở van động mạch chủ thì nó gây ra tăng huyết áp tâm thu đơn độc thôi. Rồi ngoài ra nó có hẹp eo động mạch chủ, rồi nó xơ vữa những cái động mạch đó, nó cũng có thể là làm cho tăng huyết áp. Rồi một số các nguyên nhân khác như là do thuốc, Ngọc Quyên, như là thuốc tránh thai chẳng hạn, hoặc là một số thuốc cường giao cảm khi mà người ta dùng một thời gian dài thì cũng có thể gây ra tăng huyết áp. Một số các nguyên nhân khác như là ngộ độc thai nghén hay là rối loạn thần kinh thì cũng có thể gây tăng huyết áp, Ngọc Quyên. Dạ. Bệnh thường có triệu chứng gì? Xin bác sĩ có thể chia sẻ để giúp người bệnh phát hiện sớm bệnh cao huyết áp hay không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, thì như hồi nãy tôi trình bày đó, thường thì các cái triệu chứng của nó hết sức kín đáo, cho nên là những cái triệu chứng nó thường là mơ hồ, và tất nhiên nó cũng có một vài cái triệu chứng để cho gợi ý cho mình thôi. Như là đôi khi người bệnh cảm thấy là đau đầu, rồi chóng mặt, hoa mắt, đau ngực, rồi có khi có những cái cơn khó thở. Thì những cái triệu chứng như vậy, hoặc là khi mà nó đã tổn thương cơ quan đích rồi, như là người ta nhìn mờ, nó có tổn thương về thị lực, rồi đau ngực, hay là bị liệt nửa người, thì người ta mới đến bác sĩ. Thì những cái trường hợp đó là thường là nặng rồi, cho nên là những cái triệu chứng của bệnh cao huyết áp thì thường là rất mơ hồ, và thường là nó không có một cái triệu chứng nào cụ thể. Chỉ có cái biện pháp tốt nhất là mình đo huyết áp thì mình mới biết được là một người có bị tăng huyết áp hay không, Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, nhóm đối tượng nào có nguy cơ bị tăng huyết áp? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, thì cái nhóm mà đối tượng mà ở người lớn mà có khả năng bị tăng huyết áp đó, thì thường là người ta thấy là nam giới thì hay bị tăng huyết áp nhiều hơn nữ, hoặc là nữ thì ở những cái lứa tuổi mà đã mãn kinh rồi thì cũng có khả năng là dễ bị tăng huyết áp hơn. Ngoài ra còn có béo phì, thừa cân, thì nhóm đối tượng này cũng dễ bị cao huyết áp. Hoặc là với những cái người mà có cái lối sống mà ít hoạt động thể lực, Ngọc Quyên, không có lao động thể lực nhiều, thì cũng có thể là cái nhóm đối tượng dễ bị cao huyết áp. Ngoài ra còn hút thuốc lá nhiều, rồi trong chế độ ăn hàng ngày thì mình ăn nhiều muối, ăn mặn quá thì nó cũng có khả năng là dễ bị tăng huyết áp. Hoặc là những cái yếu tố về tâm lý như là stress chẳng hạn, căng thẳng về tâm lý, hay là uống rượu bia nhiều cũng có nguy cơ gây tăng huyết áp. Rồi những cái bệnh như bệnh thận, bệnh đái tháo đường thì ở nhóm đối tượng đó cũng dễ bị tăng huyết áp. Ngoài ra thì còn có cái yếu tố gia đình nữa, Ngọc Quyên. Những cái người mà trong gia đình mình có những cái người ruột thịt mình bị tăng huyết áp thì thường là mình cũng sẽ có cái nguy cơ mà dễ bị tăng huyết áp hơn. Thì thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, tôi vừa trình bày với quý vị về các cái nguyên nhân gây ra bệnh tăng huyết áp, các cái triệu chứng của nó và các cái nhóm nguy cơ mắc bệnh tăng huyết áp. Thì cũng xin nói mở ngoặt một chút để quý vị biết là cái mục tiêu của phòng khám thận trị chúng tôi là phổ biến những cái kiến thức
thường thức thôi, hay là còn gọi là những cái kiến thức y học phổ thông, để giúp cho người bệnh hiểu một cách khái quát sơ lược về bệnh, để mình có các cái hướng đề phòng những cái biến chứng do bệnh cao huyết áp gây ra, chứ không phải là những cái phần trình bày về chuyên sâu, cho nên là chắc chắn là nó sẽ không có được đầy đủ. Mong là Ngọc Quyên, mong tất cả quý vị, đặc biệt là các bạn đồng nghiệp, hết sức thông cảm và góp ý để cho phòng khám thạnh trị chúng tôi ngày càng hoàn thiện hơn. Thì trong cái phần tiếp theo, chúng tôi sẽ trình bày về các cái biến chứng do bệnh cao huyết áp gây ra. Xin mời tất cả quý vị đón xem trong những video clip tiếp theo của chúng tôi nha Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ. Cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, quý vị vừa nghe bác sĩ Hải trình bày về nguyên nhân và các triệu chứng cũng như là các nhóm người có nguy cơ bị mắc cao huyết áp. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Nếu quý vị quan tâm, xin quý vị like, chia sẻ và đăng ký kênh để chúng tôi có thêm động lực để ra mắt những video tiếp theo trong công cuộc phục vụ cho quý vị, truyền bá được những cái kiến thức y học cơ bản. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Xin kính chào Ngọc Quyên. Dạ, Xin chào bác tạm sĩ. biệt.